Có bao giờ bạn tự hỏi, tại sao càng cố gắng kiếm nhiều, lòng lại càng trống rỗng? Tại sao càng giữ chặt, càng lo sợ mất đi? Và tại sao người sống thiện lành vẫn gặp bất hạnh? Người ta mãi miết đi tìm giàu sang ngoài đời, mà quên mất có một thứ giàu có lớn nhất nằm bên trong. Đó là sự biết đủ. Người ta nắm chặt mọi thứ trong tay, mà không hay rằng buông bỏ mới là cách giải thoát đích thực. Người ta trách cuộc đời bất công, mà đâu biết rằng nhân quả chưa từng sai. Một, biết đủ là giàu. Xã hội ngày nay luôn nói với ta rằng phải có thêm tiền, thêm nhà, thêm danh tiếng, thêm thành tựu. Cứ mỗi lần đạt được một điều gì, ta lại thấy chưa đủ. Như người khát nước uống nước biển, càng uống lại càng khát, càng có lại càng muốn thêm. Nhưng Phật Pháp không dạy ta chạy theo những cơn khát bất tận đó. Đức Phật không bảo ta phải nghèo, cũng không bảo ta chối bỏ cuộc đời. Ngài chỉ nhẹ nhàng chỉ vào cõi tâm và nói: tri túc giả phú, người biết đủ mới là người thật sự giàu có. Giàu không phải là có bao nhiêu tài sản trong ngân hàng, mà là có bao nhiêu bình an trong tâm hồn. Có người nằm trên giường bệnh, tiền bạc đầy nhà, nhưng nước mắt rơi không ngừng vì lòng bất an. Có người sống trong căn nhà tranh vách lá, nhưng tiếng cười vang khắp sân vườn vì lòng họ chẳng thiếu điều gì. Người biết đủ là người không bị sự ham muốn điều khiển. Họ không để đồng tiền định nghĩa giá trị bản thân. Họ không để những chiếc xe, những món hàng hiệu hay ánh nhìn của người đời khiến họ thấy mình ít đi. Họ ăn một bữa cơm đơn sơ mà thấy như được ban cho một món quà quý giá. Họ nhìn vợ con khỏe mạnh, người thân còn đủ đầy, mà trong lòng dâng lên một niềm cảm kích thầm lặng. Cuộc đời như thế đã là đủ. Có bao nhiêu người sống giữa phố thị đông đúc, chạy đôn chạy đáo suốt ngày, tay ôm giấc mộng làm giàu, lòng thì không ngơi nghỉ. Có bao nhiêu người vì muốn hơn người mà đánh mất bản thân. Họ quên mất rằng nếu không biết đủ thì dù có thêm bao nhiêu đi nữa vẫn luôn thiếu. Biết đủ là một loại trí tuệ, là cái biết của người tỉnh thức, người nhìn thấy bản chất của cuộc đời là vô thường. Những thứ ta nắm hôm nay, ngày mai có thể không còn. Danh vọng, tiền tài, tình cảm đều là những đám mây trôi ngang trời, có đấy rồi mất đấy. Thế nên người biết đủ không phải là người từ bỏ ước mơ, mà là người biết dừng đúng lúc, biết mỉm cười khi đã có vừa đủ cho một đời an yên, biết quay về chăm sóc tâm mình thay vì cứ mãi hướng ra ngoài để tìm kiếm một thứ hạnh phúc hư ảo. Giàu là khi bạn có thể đi ngủ vào mỗi tối mà lòng không lo lắng, là khi bạn nhìn mặt trời mọc mà cảm ơn vì mình còn sống, là khi bạn bước đi trong đời nhẹ nhàng, không ganh tị, không đố kỵ, không phải đua với ai cả. Đức Phật từng là một vị thái tử có tất cả, nhưng Ngài buông bỏ ngai vàng, vương quốc, vợ đẹp con thơ để đi tìm một thứ còn lớn lao hơn: sự giác ngộ, sự tự do tối thượng khỏi khổ đau. Vì thế Ngài mới dạy, giàu không phải là sở hữu nhiều, mà là bớt đi những thứ không cần thiết. Một cái tâm biết đủ, không tham cầu quá độ, không ganh ghét, không muốn chiếm hữu, chính là tâm của người đang bước trên con đường giác ngộ. Người biết đủ cũng là người biết ơn. Họ nhìn thấy ân trong từng khoảnh khắc: ân cha mẹ, ân thầy tổ, ân đời đã cho họ một hình hài, một mái nhà, một đôi mắt sáng để nhìn thấy trời xanh, và một trái tim còn biết rung động vì điều tốt đẹp. Họ không sống để so đo, hơn thua, thắng bại. Họ sống như một đóa hoa, không tranh giành ánh nắng, không ganh đua với cơn gió, chỉ nhẹ nhàng tỏa hương, trọn vẹn trong từng phút giây hiện tại. Người biết đủ là người tự do khỏi áp lực của xã hội, tự do khỏi nỗi sợ mất mát, tự do khỏi sự nô lệ vào tiền bạc, địa vị và cả ánh mắt người đời. Và chính người như vậy, tuy có thể không nổi bật, không ồn ào, không hào nhoáng, nhưng luôn rạng rỡ một vẻ đẹp nội tâm, khiến ai tiếp xúc cũng cảm thấy nhẹ nhàng, dễ chịu. Họ là ánh đèn nhỏ trong một thế giới đầy rối ren và tranh đoạt. Họ là những người lặng lẽ sống hạnh phúc mà chẳng cần phải chứng minh điều đó với ai. Kết lại,
Khi bạn sống giữa cuộc đời này, hãy tự hỏi mình mỗi ngày: ta đã đủ chưa? Đủ không phải là không có ước mơ, mà là không bị ước mơ đó làm cho mù quáng. Đủ không phải là từ bỏ phấn đấu, mà là biết dừng đúng lúc. Đủ không phải là ngừng tiến bước, mà là biết ơn từng bước mình đang đi. Vì đôi khi hạnh phúc thật sự không nằm ở nơi ta đến, mà nằm ở chính cách ta đi. 2. Biết buông là an. Con người sinh ra không khổ vì thiếu, mà khổ vì nắm giữ quá nhiều. Chúng ta nắm giữ kỳ vọng của người khác, nắm giữ quá khứ không thể quay về, nắm giữ người không còn thương mình, nắm giữ những điều mà lẽ ra phải để chúng trôi qua như mây trắng. Bạn có từng thấy một người đang ôm một hòn than cháy đỏ, gồng mình không buông, rồi tự hỏi tại sao tay lại bỏng? Thật ra, phần lớn đau khổ trong đời không đến từ sự việc, mà đến từ cách ta phản ứng với sự việc. Khi ta không chịu buông, chính là khi ta đang tự thiêu đốt chính mình. Đức Phật dạy, chính vì chấp trước nên sinh ra sầu khổ. Chấp một điều đã cũ, giữ một điều đã mòn, chỉ khiến tâm thêm nặng. Cái nặng ấy không ai nhìn thấy, nhưng lại đè lên từng hơi thở, từng giấc ngủ, từng ngày sống của chúng ta. Mỗi lần tỉnh dậy, bạn lại phải vác theo một cái ba lô vô hình chứa đầy oán giận, hối tiếc, đau buồn, dằn vặt mà bạn cứ tưởng đó là một phần không thể thiếu của đời mình. Nhưng không, bạn có thể buông. Buông không phải là yếu đuối, là buông tay để trốn tránh, mà là một sự dũng cảm. Dũng cảm nhìn thẳng vào chính mình và nói: tôi không cần điều này để sống an vui nữa. Buông là một nghệ thuật của người trưởng thành tâm linh, là khi bạn biết điều gì còn duyên thì trân quý, điều gì hết duyên thì nhẹ nhàng tiễn biệt. Một người hiểu đạo không cố kiểm soát mọi chuyện, vì họ biết rõ thế gian vốn vô thường, mọi thứ đến rồi đi, như mùa xuân đến rồi rời, như dòng sông trôi qua lòng thành phố. Ta không thể giữ nước chảy dừng lại, càng cố, nước chỉ càng đục. Trong từng phút giây sống, nếu bạn có thể ngồi yên, nhìn một chiếc lá rơi, một cơn gió thổi qua, và trong lòng không gợn lên mong cầu hay tiếc nuối, ấy là bạn đã chạm được vào bình an chân thật. Bình an không phải là sự tĩnh lặng bên ngoài, mà là sự nhẹ nhàng bên trong. Nhiều người cứ nghĩ phải có nhà lớn, tiền nhiều, người thương ở cạnh mới gọi là bình an. Nhưng rồi họ có tất cả mà vẫn mất ngủ, vẫn lo lắng, vẫn bất an, vì họ chưa học được chữ buông. Buông là khi bạn yêu một người nhưng không bắt người ấy phải yêu lại. Buông là khi bạn làm hết lòng nhưng không ép kết quả phải như mong muốn. Buông là khi bạn đau nhưng không oán trách cuộc đời. Buông là khi bạn nhìn thấy cuộc sống đổi thay và mỉm cười với sự vô thường. Một vị thiền sư từng nói: chỉ khi ta buông chiếc gánh trên vai mới biết bầu trời cao đến chừng nào. Bạn không thể bay nếu cứ nắm lấy hòn đá. Bạn không thể bình an nếu cứ giữ những điều khiến mình khổ. Và bạn không thể yêu trọn vẹn nếu trong lòng còn đầy kiểm soát và dính mắc. Trong Phật Pháp, buông không phải là hành vi vật lý, mà là một hành trì nội tâm, là chánh niệm tỉnh thức trong từng niệm sinh diệt, là quan sát vọng tưởng và không chạy theo nó. Buông là khi tâm không còn bị trói bởi luyến ái, không bị kéo bởi quá khứ, không bị lo bởi tương lai. Là khi bạn sống trọn vẹn với hiện tại, thấy mỗi khoảnh khắc đều đủ đầy, vì bạn không còn cưỡng cầu gì thêm nữa. Người biết buông là người thật sự giàu có, không phải vì họ có nhiều, mà vì họ không thiếu gì cả. Người biết buông là người tự do, không phải vì họ đi đâu cũng được, mà vì không gì trong đời có thể ràng buộc tâm họ. Và người biết buông là người an, không phải vì họ không có khổ đau, mà vì họ không để khổ đau ở lại quá lâu trong lòng. Bởi vì bạn chỉ thật sự đủ khi bạn biết buông. Bạn chỉ thật sự giàu khi tâm bạn không còn bị dẫn dắt bởi những điều ngoại cảnh. Và bạn chỉ thật sự an khi trong lòng bạn nhẹ như mây trời, không còn gồng gánh điều không thuộc về mình. Hãy thử một lần buông thật sự. Dù là một nỗi oán giận, một kỳ vọng hay một cái tôi đang gào thét trong bạn, buông đi không phải để mất, mà là để trở về. Về với sự tĩnh lặng trong lành vốn có, về với trái tim vốn yêu đời một cách tự nhiên.
về với bạn, người bạn chân thật, bình yên nhất sau tất cả những lớp vỏ mà cuộc đời đã khoác lên. 3. Nhân quả là phước. Trên hành trình sống, không phải ai cũng tin vào nhân quả. Có người tin nhưng hời hợt, có người hiểu nhưng chưa đủ sâu. Chỉ khi một người thấm thật sâu về luật nhân quả rằng không có gì trên đời là ngẫu nhiên, thì lúc ấy đời họ bắt đầu đổi khác. Đức Phật từng nói, muốn biết đời này của bạn ra sao, hãy nhìn những gì bạn đã gieo trong quá khứ. Muốn biết đời sau của bạn thế nào, hãy nhìn những gì bạn đang làm trong hiện tại. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng để sống được với chân lý này là cả một cuộc cách mạng trong nhận thức. Bạn có từng oán than vì những điều bất công, có từng tự hỏi, tôi đâu làm gì sai, sao đời lại khổ thế này? Nhưng nhân quả không đo bằng suy nghĩ hay cảm xúc. Nhân quả đo bằng tần suất và chiều sâu của hành động. Dù là hành động đã trôi vào quá khứ xa xôi, ta có thể sống rất tốt trong 10 năm gần đây, nhưng nếu 10 năm trước đó ta từng gieo thù oán, từng làm tổn thương ai đó, từng lừa dối hay coi thường lương tâm, thì quả báo vẫn đến, chậm nhưng không quên. Và đó không phải là lời đe dọa, đó là cơ hội. Bởi nếu quả có thật, thì việc gieo nhân thiện hôm nay cũng chắc chắn sẽ kết trái ngọt. Biết nhân quả không phải để sợ, mà để biết đường mà tránh. Biết nhân quả không phải để rút lui, mà để sống tỉnh thức, sống đẹp, sống có trách nhiệm. Một người chửi bạn ác, bạn có thể chửi lại, nhưng nếu bạn hiểu nhân quả, bạn sẽ không làm vậy. Vì bạn biết mỗi lời ác ý ta buông ra là một mũi tên bắn thẳng vào tương lai chính mình. Một người phản bội bạn, bạn có thể trả thù, nhưng nếu bạn hiểu nhân quả, bạn sẽ không làm vậy. Vì bạn biết trả thù là gieo thêm nghiệp xấu, để rồi một ngày nào đó bạn lại phải gánh một kết cục tương tự. Người sống trong hiểu biết nhân quả không phải là người yếu đuối hay cam chịu, mà là người mạnh mẽ nhất. Vì họ đủ vững để không phản ứng theo bản năng. Họ đủ sáng để biết mọi phản ứng đều là một hạt giống. Biết nhân quả là phước, vì người hiểu nhân quả sẽ không làm điều ác dù trong bóng tối, sẽ không tranh đoạt vì biết của không thuộc về mình thì sớm muộn cũng phải trả, sẽ không oán trách vì biết nghiệp là do mình, không phải do đời, sẽ không ghen ghét vì biết phước của người là do họ từng gieo, sẽ không kiêu ngạo vì biết mọi thành công chỉ là tạm, và nếu ngã mạn, quả báo sẽ đến. Khi một người sống với tâm biết nhân quả, họ trở nên khiêm cung. Họ cẩn trọng trong từng lời nói, hành động. Họ tử tế không phải vì cần ai ghi nhận, mà vì hiểu. Đó là hạt giống cho chính họ về sau. Và bạn có để ý không? Người hiểu nhân quả thường nhẹ nhàng. Họ không tranh cãi hơn thua, không sân si vô cớ. Vì họ biết cái gì đến có lý do, cái gì đi có duyên tàn. Có một câu nói rất hay trong Kinh Pháp Cú: không ai có thể chạy trốn nghiệp lực dù lên trời, xuống biển hay lẫn trốn trong núi sâu. Nhưng cũng có một điều nhiệm màu khác: không ai có thể ngăn bạn tạo ra nghiệp lành, dù quá khứ bạn từng đen tối thế nào. Mỗi khoảnh khắc thức tỉnh là một cơ hội để gieo lại từ đầu. Mỗi lần nhẫn nhịn là một lần ta cắt đứt chuỗi luân hồi khổ đau. Mỗi lời tử tế, mỗi hành động thiện lành, mỗi lần tha thứ là một lần bạn gieo hạt phước. Phước không từ trên trời rơi xuống, phước không thể vay mượn. Phước là thứ duy nhất theo ta qua mọi kiếp sống, và chỉ ta mới có thể tạo ra nó cho chính mình. Vậy nên khi bạn thấy ai đó đang thành công, đừng vội ghen tị. Họ đang gặt vì họ từng gieo. Khi bạn thấy ai đó đau khổ, đừng vội cười cợt. Bạn không biết họ đang trả nghiệp nào, cũng không biết họ sẽ trỗi dậy ra sao. Và với chính mình cũng hãy vậy. Đừng nghĩ mình vô dụng, đừng nghĩ cuộc đời bất công. Hãy nhìn sâu vào từng ngày sống, từng điều bạn đang gieo. Biết nhân quả là phước, vì nó giúp bạn sống đạo đức, sống có trí tuệ. Biết nhân quả là phước, vì nó là ngọn đèn soi đường trong những ngày đen tối nhất. Biết nhân quả là phước, vì khi bạn thấm sâu chân lý này, bạn không còn sợ hãi nữa. Vì bạn biết, chỉ cần gieo đúng thì dù hiện tại khó khăn, tương lai vẫn sẽ sáng. Kết lại chương này, hãy luôn ghi nhớ,
Không ai có thể thay bạn tu, không ai có thể cản bạn thiện. Và không gì trên đời quý bằng một tâm hồn sống, có hiểu biết về nhân quả. Đó là điểm khởi đầu của mọi hạnh phúc bền vững. Đó là phước báu lớn nhất mà bạn có thể trao tặng cho chính mình trong kiếp sống này. Có những lúc ta tưởng rằng mình đang sống, nhưng thật ra chỉ là đang chạy theo mục tiêu, chạy theo người khác, chạy theo một hình bóng trong đầu gọi tên là thành công. Nhưng rồi càng chạy, ta càng mệt, càng đuổi, hạnh phúc càng xa. Đến một ngày, nếu bạn đủ dừng lại, đủ lặng để nhìn sâu, bạn sẽ nhận ra sống không phải là sở hữu. Sống là hiểu, là biết, là tỉnh. Và 3 điều biết quan trọng nhất là biết đủ, biết buông, biết nhân quả. Một là biết đủ để sống an nhiên, tri túc giả phú Người biết đủ là người giàu. Giàu không nằm ở số tiền ta có, mà ở chỗ ta còn ham muốn bao nhiêu. Biết đủ không phải là bằng lòng với số phận nghèo khó, mà là biết giới hạn của dục vọng, là biết dừng lại trước khi quá trễ, là biết nói đủ rồi với những thứ đang đốt cháy mình. Bạn không cần phải có nhiều hơn người khác, bạn chỉ cần đủ để không bán rẻ tâm hồn, đủ để mỗi buổi sáng thức dậy không thấy nặng nề, đủ để mỗi bữa cơm không nghẹn bởi áp lực danh lợi. Người biết đủ không so sánh, không bon chen. Họ sống chậm, sống sâu và sống thật, vì họ hiểu cái gì mình có nếu dùng đúng, trân trọng thì là báu vật. Còn cái gì có nhiều mà vẫn thấy thiếu thì chỉ là gánh nặng. Hai là biết buông để lòng thảnh thơi. Có những thứ từng khiến ta vui, nhưng bây giờ chỉ làm ta đau. Có những người từng là cả bầu trời, nhưng bây giờ chỉ còn là bóng mây cũ. Vậy mà ta vẫn níu, vẫn giữ, vẫn không nỡ buông. Nhưng giữ để làm gì nếu lòng ngày càng mỏi mệt? Giữ để làm gì nếu chính mình không còn là chính mình nữa? Buông không phải là thua, buông là chọn sự bình yên. Buông là can đảm đối diện với thực tại, không níu quá khứ, không cưỡng tương lai. Buông là hiểu rằng có những điều cần đi để những điều tốt hơn được phép đến. Bạn có thể buông một mối quan hệ độc hại, buông một giấc mộng hư hao, buông một cơn sân hận đã gặm nhấm lòng mình suốt bao tháng năm. Và rồi bạn sẽ thấy nhẹ. Nhẹ không phải vì mất, mà vì được chính mình trở về. Ba là biết nhân quả để sống đúng, sống đẹp và sống có phước. Thế gian này không có gì ngẫu nhiên. Mỗi nụ cười bạn trao là một hạt giống, mỗi lời cay nghiệt bạn nói cũng là một hạt giống. Và tất cả hạt giống đều đâm chồi, không sớm thì muộn. Người hiểu nhân quả sẽ cẩn trọng, không phải vì sợ quả báo, mà vì tôn trọng cuộc sống. Họ chọn thiện không phải để được khen, mà vì họ hiểu ta gieo gì thì đời ta sẽ đơm hoa đúng điều ấy. Người sống thuận nhân quả, không oán trách, không sân si. Họ làm việc tốt trong im lặng, vì biết phước là tài sản duy nhất mà ta có thể mang theo sau khi rời cõi đời. Sống biết nhân quả là sống có gốc. Gốc ấy không bao giờ lung lay, dù bão đời có lớn đến đâu. Người tỉnh thức là người đủ biết, biết để không chạy nữa, biết để không dính nữa, biết để sống với tâm trong đời sáng. Không cần làm điều gì lớn lao, không cần thành người vĩ đại, chỉ cần mỗi ngày bạn biết quay về bên trong, soi lại chính mình bằng 3 ngọn đèn. Một ngọn đèn của biết đủ để không tham, một ngọn đèn của biết buông để không khổ, một ngọn đèn của biết nhân quả để không lầm đường. Vậy là đủ. Tóm lại, thế gian này có thể rất ồn ào, nhưng trong bạn luôn có một vùng yên tĩnh để quay về. Nơi ấy không đòi hỏi gì, không ganh đua, không áp lực, không khao khát hơn thua. Chỉ cần bạn sống với 3 chữ biết. Biết đủ để không thiếu, biết buông để không khổ, biết nhân quả để không sai. Đó là con đường đơn giản mà vững chãi nhất, dẫn bạn đến an vui, tỉnh thức và phước báu lâu dài.